Cuối tuần trước, tôi quyết định đi du lịch một mình. Tôi nghĩ đây sẽ là một chuyến đi giúp tôi nghỉ ngơi và lấy lại năng lượng. Tuy nhiên, mọi chuyện không diễn ra đúng như tôi mong đợi. Sáng hôm khởi hành, tôi thức dậy rất sớm. Tôi cảm thấy buồn ngủ và hơi mệt, nhưng trong lòng lại rất háo hức. Vì vội vàng, tôi quên ăn sáng. Khi đến nhà ga, tôi bắt đầu thấy đói và khát nước. Tôi đã mua một chiếc bánh nhỏ và một chai nước. Sau khi ăn, tôi thấy no hơn một chút, nhưng vẫn chưa thật sự khỏe. Khi tàu bắt đầu chạy, tôi phát hiện mình để quên tai nghe ở nhà. Lúc đó, tôi cảm thấy chán và hơi tức giận với chính mình. Tôi lo rằng chuyến đi sẽ trở nên nhàm chán. Ngoài ra, thời tiết bắt đầu xấu đi. Điều này khiến tôi lo lắng hơn. Đến nơi, trời đổ mưa lớn. Tôi đứng một mình giữa nhà ga đông người và cảm thấy hơi sợ. Tôi không biết nên đi đâu trước. Tôi bắt đầu thấy buồn và có chút thất vọng. Vì chuyến đi không giống như trong tưởng tượng. Bất ngờ, một người lạ đến hỏi thăm và chỉ đường cho tôi. Tôi rất ngạc nhiên vì sự tốt bụng đó. Như vậy, tôi tìm được một quán cà phê nhỏ để trú mưa. Ở đó, tôi uống trà nóng và nghỉ ngơi. Tôi dần cảm thấy vui hơn và bớt căng thẳng. Khi mưa ngừng rơi, tôi tiếp tục chuyến đi. Tôi đi bộ quanh thành phố, chụp ảnh và quan sát cuộc sống xung quanh. Tôi bắt đầu cảm thấy tự tin hơn khi đi một mình. Tôi nhận ra rằng tôi có thể tự giải quyết mọi việc. Buổi tối, tôi ăn một bữa ăn đơn giản nhưng ngon miệng. Tôi cảm thấy rất hài lòng. Dù chuyến đi không hoàn hảo, tôi vẫn cảm thấy tự hào vì mình đã không bỏ cuộc. Khi về đến khách sạn, tôi rất mệt nhưng lòng nhẹ nhõm. Tôi không còn lo lắng hay sợ hãi nữa. Tôi nằm xuống giường, mỉm cười và cảm thấy hạnh phúc. Chuyến đi này dạy tôi rằng đôi khi những điều không như ý lại mang đến những trải nghiệm đáng nhớ nhất. Thank you for listening this interesting story. To have more access to more interesting stories to learn Vietnamese and to practice your listening and your pronunciation, please download the app for Speak. It's now available on both Android and Apple Store. See you there!